Chào các bạn, hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một cái slime trong nha. Thì cái slime này thì làm rất là dễ luôn và các bạn không cần đợi 2-3 ngày nó mới trong, mà chúng ta chỉ cần đợi một ngày thôi là đã được rồi. Chúng ta không nói gì nữa, mình cùng bắt đầu vào làm thôi. Let's go. Nguyên liệu đầu tiên của chúng ta là các bạn cần một cái đồ đựng và một cái đồ khuấy. Tiếp theo là nước lọc, nước bình thường ấy các bạn. Tiếp theo là keo trong. Tiếp nữa là activator. Và tiếp theo nữa là một cái hũ đựng để chúng ta đựng slime. Và nếu mà bạn nào thích thì các bạn có thể cho màu và mùi vào luôn nha. Tại vì là slime trong á, cho nên là mình không có cho mùi vào được. Ok, thì đầu tiên thì mình sẽ cho keo vào trong cái đồ đựng nha. Giờ mình sẽ cho keo trong vào nha. Cái lọ này thì chúng ta chỉ mua có giá là 3k thôi, rất là rẻ. Keo để cho keo trong vào rồi nè. Tiếp theo thì mình sẽ cho nước thì mình cho vừa thôi nha, đừng có cho nhiều quá, để thôi bạn để qua ngày thì nó sẽ bị chảy các bạn. Có dính một cái slime trắng ở đây, lột cái slime trắng này đây. Tại cái này thì mình cũng mới làm cái slime ấy, cho nên là nó bị dính slime trắng vào đây. Ok, giờ sẽ cùng làm tiếp nha. Cứ khuấy lên thôi, nhưng mà đừng có khuấy mạnh quá nha, các bạn cứ khuấy cho nó đều mà đừng có mạnh quá là được. Phải khuấy cho nó thật đều mới được nha. Ở đây thì mình chưa khuấy đều lắm, tại vì là một chỗ thì nó còn rất nhiều keo, và một chỗ là nó loãng đều rồi. Mình khuấy không có cho có nhiều bọt quá nha. Nhiều bọt quá thì nó hơi khó để mà kiểu như hơi lâu, chúng ta phải đợi rất là lâu nó mới trong được. Mình sẽ cho thêm một muỗng nữa. Tại cái hồ này của mình là như hồ quyên luôn các bạn, cho nên là đặc, mình phải pha nước vừa thôi, là khi mà làm thì nó cứng quá. Sẽ để cái hồ ra đây để hồ cái gì mình lấy cho dễ. Sẽ khuấy lên xíu nữa. Ok, tiếp theo thì mình sẽ cho activator vào, cho từ từ thôi. Cho một muỗng vào trước, khuấy nhẹ nha. Cái này thì mình chỉ quay video hướng dẫn thôi, chứ không có để đợi cho nó trong được, tại vì là mình không có thời gian đó. Mình chỉ quay video dự trữ cho thứ bảy chủ nhật mình quay video dự trữ thôi, chứ mấy ngày kia thì nào rảnh mình mới quay video thôi, chứ 2, 4, 6 là mình đi học thêm. Còn 3, 5, 7 á, thứ ba thứ năm á thì mình có rất là nhiều đồ để học, cho nên là cũng không có thời gian quay nhiều video á, các bạn thông cảm giùm mình nha. Mình đã bật đèn lên cho nó hơi sáng sáng xíu. Ok, phải đều nha. Mình sẽ khuấy luôn chứ mình không có lấy ra nhồi, tại vì mình sợ nhồi thì nó bị bẩn á. Tại mình làm slime á, mình hay làm slime trong á, nó cứ tại dù ta nó sạch mà nó lấy ra nhồi á, mà cái bàn nó dơ nó không hay á, cho nên là cái slime làm xong nào cũng bị đen đen chứ. Ok, đã xong rồi này. Sẽ cho màu vào luôn nha. Rất là đặc luôn nè, mà không hề bị cứng luôn, rất là dẻo. Sẽ nhồi một xíu để cho nó mềm ra.
rất là đặc luôn mà vẫn có tiếng clicky. Thì mình sẽ cho ít màu đỏ vào. Các bạn có thể đợi cho nó trong cũng được. Mình thì mình rất là làm biếng cho nên là sẽ quay luôn bây giờ. Trong video thì các bạn thấy nó kiểu như là chưa có trong lắm, nó còn hơi đục đục á. Tại vì là mình hồi nãy mình kêu bạn khuấy nhẹ mà mình khuấy khá là mạnh á. Rồi không sao. Tại vì là lúc mà mình cho hồ vào mình không có khuấy nhiều á, cho nên là các bạn chỉ cần đợi 1 ngày thôi là nó trong là được rồi. Cách này mình cũng hay làm á. Nhưng mà lúc mà cho nước cho activator các bạn cũng khuấy nhẹ nhẹ thôi nha. Trong video thì các bạn thấy màu cam nhưng mà ở ngoài nó là một màu đỏ rất là đẹp. Trong video nó kiểu màu như màu đào vậy các bạn, nhưng mà ở ngoài nó là một màu đỏ. Ok, mình sẽ bỏ vào hộp để bảo quản đó nha. Và video của mình ở đây cũng là kết thúc rồi nha. Nếu mà bạn nào thích video này á, hãy cho mình một like, share và subscribe trên kênh của mình để đón nhận được thật nhiều video mới nha. Và nếu các bạn nào muốn mình thực hiện video gì hãy comment ở bên dưới để cho mình biết nha. Love you. Bye bye.